Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể chuyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Tình yêu nảy nở từ những hiểu lầm. Tác giả Mộc Linh. Văn án, từ oan gia Thanh Mai trúc mã đầy hiểu lầm. Tô Mặc chẳng ngờ ngày Cố Thâm trở về lại kéo cô vào một cuộc hôn nhân giả. Nhưng khi nhật ký cũ hé lộ tình cảm thầm lặng bao năm, nụ hôn bất ngờ và những lời yêu điên cuồng khiến cô hoang mang. Liệu trái tim cô đã rung động từ lâu mà chính cô không hay? Một câu chuyện tình vừa ngọt ngào, vừa hài hước, ẩn chứa bí mật chờ đợi được lật mở. Chương 1, từ oan gia đến hôn ước bất ngờ. Tôi biết chuyện Cố Thâm về nước là do lướt WeChat. Một người cả nghìn năm không cập nhật bài như hắn lại đột nhiên đăng bài check-in ở sân bay, tôi không khỏi tò mò nhấp vào ảnh đại diện của hắn để xác nhận một phen. Thực sự là Cố Thâm này. Quả nhiên người sống đủ lâu sẽ thấy được đủ chuyện. Tôi nhìn vào tấm ảnh chẳng có một câu caption kia, tự nhiên lại nghĩ đến trong mấy bộ tiểu thuyết tổng tài, mở đầu chương một lúc nào cũng là về nước. Tổng tài, lần này trở về nước, tôi nhất định phải đòi lại tất cả mọi thứ thuộc về mình. Tôi nằm trên giường, tưởng tượng cảnh Cố Thâm giả vờ bá đạo nói mấy câu đó. Phụt một tiếng, tôi bật cười, thậm chí còn cười rất to. Má ơi, cảnh một thằng nhóc học đòi làm người lớn thực sự khiến mị cười chớt mất. Nhưng đến tối, nhìn kẻ bị tôi coi là thằng nhóc đang mặc quần áo gọn gàng, ngồi đối diện và đưa ra một yêu cầu vớ vẩn với tôi, cuối cùng tôi cũng không cười nổi nữa. Nếu gả cho ai cũng như nhau, không bằng gả cho tôi đi. Vóc dáng của Cố Thâm cao lớn, từ trên nhìn xuống tôi bên dưới, ánh mắt bình thản như thể đang nói về một chuyện rất bình thường. Hả? Tôi sốc đến mức đập bàn, lại quên mất bàn trong nhà hàng cao cấp toàn được làm bằng đá cẩm thạch. Đập mạnh xuống một cái, bàn không nhúc nhích nhưng tay tôi đã tê dại. Tôi xít xoa một tiếng, thu tay về lắc lắc cho bớt đau. Đến lúc ngước lên nhìn mặt Cố Thâm lần nữa thì phát hiện hắn đang nheo mắt quan sát tôi. Ánh mắt như thể đang cười tôi ngu vậy. Sắc cam ấm nóng từ ngọn đèn chùm khẽ phủ lên người Cố Thâm, giống như độ thêm một tầng ánh sáng dành riêng cho hắn, làm nổi bật ngũ quan thâm thúy, góc cạnh rõ ràng cùng khí thế áp đảo kia. Tự nhiên thấy tên oát này đẹp trai thế nhỉ? Sao trước giờ không cảm thấy vậy ta? Chẳng lẽ Cố Thâm ra nước ngoài tu luyện thuật pháp dưỡng da làm đẹp hả? Suy nghĩ trong đầu càng lúc càng lệch sóng, may mà mị kịp hãm phanh kéo ba hồn bảy vía về thực tại. Tôi nghiêm túc mở miệng như trưởng bối dạy bảo đám con cháu trong nhà, cậu có biết mình vừa nói gì không? Cố Thâm khoanh tay nhìn tay tôi, đương nhiên là tôi biết, còn cậu, nếu chưa nghe rõ thì để tôi nói lại. Tôi bưng tách lên uống một ngụm lớn, sau đó dựa vào mép bàn nhìn chằm chằm Cố Thâm. Tôi nghi ngờ thằng oát này mất trí rồi, nếu không thì sao có chuyện hắn mở mồm đòi cưới tôi được. Cố Thâm và tôi là thanh mai trúc mã từ tấm bé. Nhưng có lẽ từ oan gia mới mô tả chính xác hơn quan hệ của bọn tôi. Bởi tôi vẫn luôn cảm thấy tên này ghét mình. Nhà chúng tôi là hàng xóm, mẹ của hai đứa đều là bạn thân, còn trùng hợp hơn nữa là cả tôi và Cố Thâm đều sinh ra cùng một ngày. Mỗi tội tôi sinh trước hắn một tiếng. Hẳn là do sinh sớm hơn 1 tiếng đồng hồ nên tôi vượt qua hắn về mọi mặt, kể cả chiều cao. 5-6 tuổi, tôi nhìn Cố Thâm thấp hơn mình nửa cái đầu, khoanh tay kiêu hãnh bảo hắn gọi tôi bằng chị. Tôi nghĩ lúc đó Cố Thâm cũng không phục. Hắn ngẩng đầu lên, lạnh lùng nhìn tôi như muốn nói, muốn tôi gọi cậu là chị hả? Nằm mơ đi. Tuy không đạt được mục tiêu, song khao khát muốn được Cố Thâm gọi bằng chị vẫn không nguôi ngoai, tôi quyết định thay đổi chiến thuật. Cố Thâm và tôi học cùng một trường tiểu học. Dù hai bên đều không tình nguyện, song dưới sự áp bức của hai vị mẫu thân đại nhân, chúng tôi không còn cách nào khác phải nắm tay dắt nhau cùng đi học. Thỉnh thoảng đi đi về về cũng gặp mấy phụ huynh đi đón con, họ nhìn hai bọn tôi một cao một thấp mà tươi cười khen, ôi, chị nhìn hai chị em dắt nhau đi học kìa, đúng là khiến cha mẹ bớt lo hơn hẳn. Lúc này, tôi sẽ khoe nụ cười thương hiệu với lúm đồng tiền ngọt ngào. Mẹ nói con là chị gái nên phải chăm sóc em trai thật tốt. Tất nhiên, tôi lập tức được các vị phụ huynh này khen ngợi. Chị gái nhà này ngoan quá, em trai cháu cũng rất dễ thương nha. Tôi đắc ý nhìn nhóc Cố Thâm, hừ, không chịu gọi chị đây là chị thì sao, đằng nào mọi người cũng biết cưng là em trai chị rồi. Nhìn tên Cố Thâm kia có vẻ rất tức giận. Nhưng hắn có thể làm gì được nào? Mãi đến khi học hết tiểu học, chiều cao của hắn vẫn chẳng vượt qua được tôi, chỉ có thể đen mặt nhìn tôi đi khắp nơi nhận mình là chị gái hắn. Sau khi vào cấp 2, tôi không còn để tâm đến chuyện ép Cố Thâm gọi mình là chị nữa, bởi vì tôi đã tìm được chuyện khiến mình hứng thú hơn rồi. Hẳn là ai cũng từng trải qua cảm giác xuân tâm nhộn nhạo ấy. Tôi cũng không phải ngoại lệ, dồn hết sự chú ý của bản thân vào một đàn anh khóa trên. Không chắc đây có phải là tình yêu không, nhưng tôi không nhịn được cảm giác muốn theo đuổi và tới gần người ấy. Thế là như mọi thiếu nữ đang tương tư khác, tôi tập tành viết thư tình. Nhưng kẻ đầu tiên thấy được phong thư này không phải người trong cuộc mà là Cố Thâm. Hắn cầm tờ giấy màu hồng, khinh khỉnh nhìn tôi, môi mỏng khẽ động. Tô Mặc, mắt cậu kém quá. Thấy tình yêu mới chớm nở bị tên nhóc còn chưa cao bằng mình xem thường, tôi bùng nổ ngay lập tức. Lạnh lùng lên giọng mắng hắn, ai cho phép cậu lục cặp tôi? Cút. Vẻ mặt Cố Thâm không hề thay đổi, hắn chỉ liếc nhìn tôi một cái, đặt phong bì trong tay lên bàn rồi rời đi mà không hề ngoảnh lại.
Ngày hôm sau, tình yêu gà bông của tôi lập tức bị bố mẹ sờ gáy, cuối cùng còn bị họ kết hợp lại giáo dục cả đêm. Phản ứng đầu tiên của tôi là chắc mẩm chính là do Cố Thâm mách lèo, vì từ bé hắn đã ghét tôi vô cùng. Tôi chạy thẳng sang nhà Cố Thâm chất vấn hắn. Cố Thâm nhìn tôi, cũng không thèm phủ nhận, đóng sầm cửa lại. Mối quan hệ vốn không mấy tốt đẹp của chúng tôi bắt đầu căng thẳng đến mức như thể đóng băng. Hai bọn tôi cứ như người xa lạ, dù có đụng mặt cũng chán ghét nhìn nhau rồi bỏ đi. Đến năm thứ 3 trung học cơ sở, Cố Thâm nhanh chóng nhổ giò, còn cao vượt tôi hẳn một cái đầu. Lúc gặp hắn tôi chỉ giật mình một cái, sau đó cũng không liên lạc với nhau. Về sau trải qua những năm cấp 3 nhọc nhằn, tôi thi đậu trường đại học mình luôn ao ước, còn Cố Thâm chọn đi nước ngoài. Từ đó, chúng tôi chẳng còn dính dáng gì thêm. Theo tôi được biết thì dì Tô bận tối tăm mặt mũi để sắp xếp cho cậu đi xem mắt, mà tôi đang vừa lúc cần một người bạn đời trên danh nghĩa. Hơn nữa, chúng ta kết hôn, hoàn thành được tâm nguyện của phụ huynh cả hai bên, cớ gì lại không làm. Cố Thâm bình tĩnh nói. Phản ứng đầu tiên của tôi là, làm sao hắn ở tận đầu bên kia đại dương mà vẫn biết chuyện tôi định đi xem mắt. Nghĩ lại chắc do chuyện xem mắt bị mẹ tôi đồn thổi khắp bốn phương tám hướng đây mà. Bây giờ có lan sang tận bên đó cũng không phải là không thể. Chuyện là như này. Cách đây một dạo, tôi có vô tình đề cập đến chuyện mình không có ý định kết hôn, chỉ muốn sống một thân một mình thôi. Không ngờ mẹ tôi lại phản đối kịch liệt đến độ sau một đêm đã ném cho tôi một danh sách đối tượng xem mắt. Tôi gần như sụp đổ. Mấy ngày nay ra ngoài đụng phải hàng xóm, điều đầu tiên họ sẽ nói là, Mặc Mặc, con lại ra ngoài xem mắt hả? Khiến tôi càng ghét chuyện kết hôn hơn. Về phần tại sao Cố Thâm nói chuyện bọn tôi kết hôn sẽ đáp ứng được tâm nguyện của bố mẹ hai bên thì phải ngược dòng lại thời thơ bé. Từ nhỏ tôi đã được dì Cố nhắm làm con dâu. Lúc còn là một đứa trẻ, người lớn trong nhà thường đùa rằng sau này tôi lớn lên sẽ gả cho Cố Thâm. Tôi vẫn nhớ khi ấy nhóc Cố Thâm lạnh lùng đứng đó không nói một lời. Còn tôi thì liếc xéo hắn, bĩu môi giận dữ. Không, con không gả cho ai lùn hơn con đâu. Mẹ tôi tức đến mức định cho tôi một trận, nhưng chú Cố dì Cố lại bảo vệ tôi, còn cười nói, hay chúng ta cứ đợi Tiểu Thâm cao lớn hơn rồi mới lấy Mặc Mặc nhé. Không ngờ khi lớn lên bọn tôi ngày một xa cách. Nếu mẹ tôi và dì Cố biết được chúng tôi đã liên lạc lại với nhau, còn định phát triển thành quan hệ hôn nhân thì có khi họ sẽ mừng đến ngất xỉu luôn mất. Nhưng bạn đời trên danh nghĩa mà Cố Thâm nói là sao? Cố Thâm nhìn tôi như đứa ngốc rồi giải thích, có nghĩa là sau khi kết hôn chúng ta sẽ không can thiệp vào chuyện của nhau. Tôi sẽ không quan tâm hay chạm vào cậu, ngược lại, cậu cũng không được nhúng tay vào chuyện của tôi. Hình như tôi thấy tình tiết kiểu này ở trong quyển tiểu thuyết nào rồi ấy. Hai mắt tôi sáng lên, nóng lòng hỏi hắn, có phải còn một câu nữa, đợi khi hợp đồng hết hạn tôi sẽ đưa cậu 500 vạn. Đúng không? Cố Thâm như thể cạn lời với tôi, hắn chậm rãi nói, Tô Mặc, sao cậu vẫn tham tiền đến vậy chứ? Chẳng lẽ hắn vẫn nhớ chuyện hồi bé tôi lấy đáp án bài về nhà của hắn bán cho cả lớp với giá 50 xu sao? Nhỏ mọn quá đi à? Với cả, người mà không yêu tiền thì tồn tại có ý nghĩa gì? Tôi sẽ cho cậu 500 vạn một năm. Tôi sốc đến mức không nói nên lời. Người giàu nói chuyện đều hào phóng như vậy sao? Vậy chẳng phải tôi có thể mở thêm mấy tiệm hoa nữa à? Tôi mỉm cười một cái, giơ tay ra dấu đồng ý. Chương 2, hôn nhân giả thành thật. Tin tôi và Cố Thâm chuẩn bị kết hôn chẳng mấy chốc đã truyền đến tai bố mẹ hai bên. Chúng tôi lập tức bị triệu tập về nhà để 4 vị phụ huynh thay phiên thẩm vấn. Hai đứa ở bên nhau từ khi nào? Tôi và Cố Thâm nhìn nhau, rồi hắn mở lời trước, từ năm ngoái ạ. Con tỏ tình với Mặc Mặc vào sinh nhật em ấy, Mặc Mặc nói mình cũng rất thích con nên hai đứa con đã bắt đầu hẹn hò. Cố Thâm nói xong thì nắm lấy tay tôi, 10 ngón đan chặt không rời. Lòng bàn tay tôi tê dại như bị điện giật. Má ơi, nói thì cứ nói, còn động tay động chân làm gì vậy ba? Tôi vùng vẫy hai cái mà không thoát được nên chỉ đành quay sang cười ngốc nghếch với 4 vị phụ huynh. Dì Cố ra vẻ đã hiểu, quay sang nói với mẹ tôi nói rồi mà. Thảo nào mới nhắc đến chuyện bà định sắp xếp cho Mặc Mặc đi xem mắt là thằng nhóc này đã cuống cuồng về nước rồi, hóa ra là sợ con bé bị người khác cướp mất. Mặt mày chú Cố vẫn nghiêm nghị, cau mày nói, Cố Thâm, con thế mà giấu ba mẹ bấy lâu nay. Bố tôi, thảo nào con bé Mặc Mặc ghét chuyện đi xem mắt đến vậy, ra là có đối tượng rồi. Ánh mắt sắc bén của mẹ tôi đảo qua đảo lại giữa tôi và Cố Thâm, cuối cùng dừng lại trên người Cố Thâm. Tiểu Thâm, con nói thật sao? Cố Thâm gật đầu. Mẹ tôi như mở cờ trong bụng, không thèm để ý đến tôi nữa mà ôm chầm lấy dì Cố bàn chuyện đám cưới của bọn tôi. Không phải chứ, mẹ thực sự không định để con gái mình nói câu nào sao? Rõ ràng bọn tôi mới là người chuẩn bị kết hôn, vậy mà cuối cùng lại bị nhị vị phụ huynh bỏ lại. 4 người họ phấn khích thảo luận chuyện tổ chức đám cưới, tôi liếc mắt nhìn Cố Thâm, ra hiệu cho hắn bỏ tay mình ra. Cố Thâm hiểu ý, không nói hai lời liền buông tay. Hai người chuẩn bị kết hôn ngồi bơ vơ trên sofa, bầu không khí đột nhiên có chút ngượng ngùng. Nhớ lại bộ dạng nói dối không chớp mắt của Cố Thâm, tôi không nhịn được mà thở dài, được đấy Cố Thâm, giờ cậu nói dối quen mồm luôn nhỉ. Cố Thâm nhìn tôi với ánh mắt khó hiểu.
Tôi không khỏi rùng mình một cái. Sao tự nhiên lại thấy không khí trong phòng có vẻ âm u vậy? Đám cưới của bọn tôi được ấn định vào ngày đầu tiên của tháng sau, hiện tại vẫn còn khoảng 10 ngày nữa. Tôi nằm trên giường trằn trọc suy nghĩ, liệu gả cho Cố Thâm có phải quyết định đúng đắn không? Giọng bạn thân tôi vang lên từ đầu bên kia điện thoại, chết tiệt, còn có chuyện tốt vậy hả? Nếu bà không muốn thì để tôi. Khi nào chuyện tốt như vậy mới đến lượt tôi? Tôi cũng muốn một ông chồng không quan tâm đến mình nhưng mỗi năm vẫn chu cấp 500 vạn mà. Nghe Dương Tuyết nói vậy, tôi chợt cảm thấy gả cho Cố Thần là một chuyện đúng đắn. Kể từ khi mối tình thời cấp 2 kết thúc trong cảnh bắt gặp nam thần của mình ngoái mũi, tôi đã không còn phải lòng một người đàn ông nào nữa. Còn lên sẵn kế hoạch sống độc thân đến hết đời. Việc đồng ý yêu cầu đi xem mắt của mẹ tôi chỉ là để đối phó mà thôi. Cố Thâm đột nhiên về nước đã cứu tôi khỏi thế khó này. Hơn nữa, với quan hệ giữa hai nhà, bà cũng chẳng phải lo chuyện mẹ chồng nàng dâu, kết hôn xong vẫn có thể hưởng thụ cuộc sống độc thân. Bạn học Tô Mặc, đây không phải giấc mơ của bà sao? Lời của Dương Tuyết khiến tôi đột nhiên tỉnh ngộ. Có tiền, có thời gian rảnh rỗi, lại có tấm chồng không xen vào chuyện của mình. Chẳng phải là cuộc sống trong mơ của bao người sao? Tôi bắt đầu mong chờ ngày kết hôn với Cố Thâm. Đến khi thực sự tới ngày cưới, tôi lại ngẩn ngơ, không biết giờ hối hận còn kịp không. Ai cho tôi biết sao chỉ kết hôn thôi mà phải làm hoành tráng đến vậy sao? Cho đến khi kết thúc đám cưới, tôi cảm thấy chân tôi đã không còn là của tôi nữa rồi. Tôi cởi giày cao gót rồi để Cố Thâm đỡ mình lên chiếc Rolls Royce sang trọng. Tài xế lái xe về căn nhà tân hôn tọa lạc ở nơi đắt đỏ nhất bên khu phía đông của chúng tôi. Đường đi có hơi xa, thế nên tôi chợp mắt một chút. Một lần chợp mắt đi luôn từ trong xe lên ghế sofa. Tôi mơ màng mở mắt duỗi người, lúc giơ tay lên thì nhận ra động tác của mình có vẻ không được tao nhã cho lắm. Suy nghĩ 2 giây, tôi lại ngáp một cái, WHOK. Vừa ngậm miệng lại, tôi đã thấy Cố Thâm đứng dưới ánh đèn chăm chú nhìn mình. Tôi nhìn theo ánh mắt hắn xuống người tôi. Hiện tại tôi đang mặc một chiếc váy cúp ngực có thiết kế thắt eo màu nhung đỏ, viền váy hởi xẻ ra, nương theo cử động của tôi mà để lộ một mảng da thịt lớn. Trong nháy mắt, tôi xấu hổ đến mức định bỏ chạy. Tôi nhanh tay vơ lấy cái gối trên sofa để che chân, còn Cố Thâm thì ngượng ngùng quay mặt đi. Mị quá mệt mỏi rồi, chỉ muốn tẩy trang rồi ngả lưng luôn thôi. Ngay lúc tôi đang định hỏi Cố Thâm xem mình ở phòng nào thì điện thoại reo lên, hắn cau mày rời đi. Không, ít nhất cũng phải nói coi phòng Mị ở đâu mới được chứ. Tôi không còn cách nào khác, đành phải chấp nhận số phận lượn vòng quanh biệt thự, cuối cùng ngủ thiếp đi trong gian phòng bên cạnh phòng ngủ chính. Trong lúc mơ màng, tôi cứ có cảm giác bản thân đang bay lên rồi hạ cánh xuống một nơi mềm như bông. Thế rồi tôi trở mình ngủ tiếp. Đợi đến lúc tỉnh lại, tiếng hét của tôi đã xuyên thủng cả biệt thự. Rõ ràng hôm qua ngủ ở gian bên cạnh, sao sáng nay lại thức dậy trong phòng ngủ chính. Còn bám lấy Cố Thâm như con bạch tuộc ngủ một lèo cả đêm. Cố Thâm bịt tai lại nhìn tôi. Tôi quay mặt đi, ánh mắt rơi vào đám râu lún phún trên cằm Cố Thâm. Nhịn không được mà thở dài cảm thán, tên nhóc này thật sự đã lớn rồi. Cậu còn định nhìn đến bao giờ mới chịu đi xuống đây? Một giọng nói trầm vang lên bên tai, kéo suy nghĩ trong đầu tôi về thực tại. Tôi đột ngột xoay người xuống khỏi thân Cố Thâm, do động tác quá lớn mà lăn thẳng tới mép giường. May là Cố Thâm nhanh tay lẹ mắt giữ được tôi mới cứu nổi một cú vô ích. Đến khi nhét tôi trở lại chăn rồi, hắn mới bước xuống giường với vẻ bất lực. Tôi hơi ngượng ngùng thò đầu ra khỏi chăn nhìn hắn đứng lục quần áo trong tủ. Sao tôi lại ở đây? Cố Thâm quay lại nhìn tôi, nghiêm túc trả lời, thế cậu còn muốn ở đâu nữa? Ở phòng bên cạnh. Tôi ngơ ngác trả lời. Cố Thâm đột nhiên mỉm cười đi tới cạnh giường, Tô Mặc, chúng mình kết hôn rồi, giờ cậu là vợ tôi, đương nhiên là phải ngủ trên giường của tôi rồi. Tôi nghe Cố Thâm nói mà ngu người. Hình như có gì sai sai á? Không phải cậu nói sau khi kết hôn sẽ không can thiệp vào chuyện của nhau sao? Tôi ngơ ngác hỏi. Cố Thâm không trả lời, chỉ cởi đồ thay sang áo sơ mi trước mặt tôi. Tôi choáng váng, mình vừa nhìn thấy gì thế này? Có phải cơ bụng trong truyền thuyết không đó? Cố Thâm thay quần áo xong thì đi tới trước mặt tôi, dùng ngón tay chà nhẹ lên trên khóe miệng tôi, mỉm cười nham hiểm. Anh có nói vậy bao giờ sao vợ yêu? Tôi chưa bao giờ ngờ được cái tên Cố Thâm này sẽ trở mặt. Hắn tung một câu đủ đánh sập hệ thống tư duy của tôi rồi tiêu sái rời khỏi phòng ngủ. Tôi là mất một lúc mới cuống cuồng đuổi theo hắn. Tôi gấp đến độ quên cả mang giày, chân trần dẫm lên sàn nhà, thở hổn hển hỏi hắn, cậu quên những lời mình đã nói lúc trước rồi hả? Vừa dứt lời, tôi đã bị Cố Thâm bế bổng lên, hắn đặt tôi lên ghế sofa, nghiêm túc trả lời, sau này không được phép đi chân trần nữa. Nói xong thì quay vào phòng ngủ lấy cho tôi một đôi dép lê để xỏ vào. Đây là kịch bản gì vậy? Tên Cố Thâm này điên rồi hả? Tôi bình tĩnh lại, hít một hơi thật sâu, cậu định quỵt 500 vạn của tôi. Cho nên mới giả bộ đến vậy. Hiển nhiên là Cố Thâm cũng bị câu hỏi của tôi làm cho ngu người. Hắn đứng hình mất 3 giây rồi mới đứng dậy, lông mày hơi nhíu lại để lộ chút bất lực. Tô Mặc,
Đôi lúc tôi thực sự muốn mở đầu cậu ra xem bên trong có gì. Không phải tên này học chuyên ngành tài chính sao? Không lẽ bên nước ngoài cho cả chương trình giải phẫu cơ thể người trong chuyên ngành tài chính à? Khuôn mặt tôi lộ ra vẻ sợ hãi, nhanh chóng co rúm người trên sofa. Đến lúc định mở miệng đáp lại Cố Thâm một câu, tôi lại thấy đôi mắt hắn có vẻ không tự nhiên, dái tai còn đỏ bừng lên non rất khả nghi. Rõ ràng ban nãy mới gần giọng dọa nạt, thế mà giờ đã bày ra vẻ như vừa bị tôi làm sờ mó vậy. Cố Thâm ngoảnh mặt đi ho khan 2 tiếng, giọng nói có chút khàn khàn. Em vào phòng thay quần áo đi. Quần áo của tôi thì có vấn đề gì chứ? Cúi đầu xuống, tôi thấy trên người mình vẫn đang mặc bộ đồ ngủ bằng lụa giống hệt chiếc váy hôm qua. Là đồ mẹ tôi chuẩn bị, cả bộ đỏ rực luôn. Gọi cho đẹp thì là mặc đồ đỏ thì vợ chồng mới cưới mới hòa hợp. Tối qua tôi mệt quá nên tiện tay mặc tạm nó. Bây giờ nhìn cái váy ngủ vất vả lắm mới che phủ được bắp đùi, lại cả cái dây vai vì quá mỏng mà trượt một lèo xuống cánh tay tôi từ lúc nào. Ý xuân nhộn nhạo muôn nơi. Tôi hít một hơi thật sâu rồi lao thẳng vào phòng. Buổi sáng cuối cùng cũng trôi qua trong sự á khẩu và bối rối của tôi. Đến lúc tôi mặc đồ gọn gàng ngồi xuống bàn ăn rồi, Cố Thâm vẫn bận bịu trong bếp. Chống tay lên đầu nghĩ ngợi một hồi, tôi vẫn không hiểu rốt cuộc sai ở đâu. Sao tự nhiên tên Cố Thâm này như biến thành người khác vậy? Tôi lắc lắc đầu mấy cái, đúng là không thể hiểu nổi mà. Một lúc sau, Cố Thâm đặt một đĩa đồ ăn trước mặt tôi, nhìn chẳng rõ đây là bữa sáng hay bữa trưa nữa. Tối qua tôi chẳng ăn được mấy, bụng đã sớm kêu rồi. Tôi vùi đầu vào phần cơm trong bát, đến lúc cơm sắp chạm đáy mới chịu ngẩng mặt lên. Hay là, để tôi dọn ra ngoài. Tục ngữ có câu ăn quả nhớ kẻ trồng cây, tôi nói xong cũng tự cảm thấy tội lỗi. Quả nhiên, Cố Thâm mãi không đáp lại tiếng nào. Tôi ngẩng đầu lên, thanh âm có vẻ hơi yếu thế. Chúng ta chỉ kết hôn giả mà thôi. Cuối cùng Cố Thâm cũng chịu phản ứng lại. Hắn đặt đôi đũa trong tay xuống, bước một bước dài trở lại phòng ngủ. Đến lúc quay lại, trên tay hắn đã có thêm 2 cuốn sổ đỏ. Trên môi Cố Thần hiện lên một nụ cười gian xảo. Giấy chứng nhận kết hôn của chúng ta là thật. Tôi mở miệng, nhưng chẳng phản bác được gì. Chết tiệt, hình như tôi lên nhầm thuyền giặc rồi. Chương 3, từ hiểu lầm đến lời thú nhận. Cơm nước xong xuôi, Cố Thâm bắt đầu xếp từng món đồ của tôi vào phòng ngủ chính. Tôi ngồi phịch xuống ghế sofa nhìn hắn đi tới đi lui. Đây chính là không can thiệp vào chuyện của đối phương mà Cố Thâm nói sao? Tôi chưa bao giờ thấy hai người nào không can thiệp vào chuyện của nhau mà lại để quần áo vào cùng một tủ bao giờ. Hơn nữa, sao hắn nỡ ném chiếc váy bó sát lộ lưng siêu sexy của tôi vào sọt rác? Bổn cung có thể nhẫn nại, nhưng tuyệt không thể nhẫn nhục. Tôi vội vàng lao tới trước tủ quần áo. Nhưng khi nhìn thấy tên đàn ông cao hơn mình cả một cái đầu đang nghiêm mặt giận dữ, tôi lập tức rụt người lại như chim cút. Nếu lúc này mà khơi mào chiến tranh, tôi chỉ sợ mình không đủ cao thôi hả? Quên đi, chị đây không cần quần áo nữa, có gì mua sau cũng được. Tôi khom vai chuẩn bị rút quân. Xong Cố Thâm lại đột ngột duỗi tay ra, kẹp thẳng tôi vào giữa hắn và tủ quần áo. Tôi nhắm chặt mắt, vô thức hét lên. Đừng đánh tôi mà. Đợi một hồi chẳng thấy động tĩnh gì, tôi vừa định mở mắt thì đột nhiên cảm thấy toàn thân Cố Thâm đang đè lên người mình. Tôi im lặng nuốt nước miếng, tên này sẽ không thực sự đánh tôi đâu hà. Giữa lúc đang mải lo lắng không thôi thì một vật gì đó mềm mại mát lạnh đột nhiên áp vào má tôi. Không đánh, chỉ hôn thôi. Tôi vội vàng mở mắt ra, khuôn mặt gợi đòn của Cố Thâm đang gần trong gang tấc. Cậu, cậu, cậu. Tôi gọi cả nửa ngày, mãi không thốt ra được một câu hoàn chỉnh. Cuối cùng tôi như con rùa rụt cổ mà nhốt mình trong phòng. Cái quái gì vừa xảy ra vậy? Cố Thâm cứ thế mà hôn tôi sao? Thay vì hôn, thà hắn tát tôi một cái còn dễ hiểu hơn ấy. Tôi che đôi má nóng bừng của mình, thực sự không thể hiểu nổi hành vi của hắn. Trong phòng cứ văng vẳng từng tiếng thở dài, não tôi chính thức đình công, chỉ đành buồn bực làm tổ trong chăn. Nhưng đang lúc điên cuồng chùn đầu đá chân nệm, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng mở cửa. Đôi chân đang làm loạn trên giường nhanh chóng bị một đôi bàn tay to lớn giữ chặt lại. Tôi vừa a một tiếng đã bị người ta bịt miệng. Trừng mặt nhìn sang thì bắt gặp Cố Thâm. Rõ ràng đã khóa cửa rồi mà. Cố Thâm buông bàn tay đang ghì chặt chân tôi ra, lắc lắc chiếc chìa khóa trong tay. Tôi cảnh giác cuốn chặt mình lại lùi ra đầu giường. Cố Thâm nhìn tôi cuộn người như con nhộng, xoa xoa huyệt thái dương một hồi, vẻ mặt có chút bất đắc dĩ. Ra đây đi, em không sợ chết nóng ở trong đó hả? Tôi lại quấn chân chặt hơn. Tôi sẽ không chạm vào em. Tôi khinh khỉnh nhìn hắn, có quỷ mới tin nhà mi á. Cố Thâm đành phải ngồi xuống mép giường, ánh mắt rực lửa như muốn đốt trụi cả tôi lẫn tấm chăn. Không biết đã nhìn chằm chằm tôi bao lâu rồi, hắn mới chậm rãi mở miệng. Chuyện đó không phải do tôi nói. Chủ đề cua ngoắt 180 độ làm tôi không kịp nhảy số. Ngơ ngác hồi lâu, tôi mới hiểu Cố Thâm đang nói đến chuyện gì. Mặt tôi ngay lập tức đỏ bừng. Ký ức lại ngược dòng về thời còn trẻ trâu.
Thực ra tôi đã sớm biết người tiết lộ bí mật không phải là Cố Thâm rồi. Ở cái tuổi chưa biết giấu giếm chuyện gì, bức thư tình đó không phải thứ duy nhất lộ ra ngoài. Mẹ đã sớm phát hiện ra những tâm tư kia của tôi, chỉ là bà chưa bao giờ nói rõ thôi. Phải đến lúc thành tích của tôi tụt mất, họ mới chẳng còn cách nào khác ngoài lôi tôi ra giáo dục. Cho nên cũng không có chuyện Cố Thâm chạy sang mách lèo. Muốn trách thì chỉ có thể trách mọi chuyện xảy ra quá trùng hợp, mà cũng tại tôi không tin tưởng hắn. Sau khi biết được chân tướng, tôi vẫn không thèm xin lỗi Cố Thâm. Ở cái tuổi thiếu niên dở dở ương ương ấy, cái tôi của tôi quá lớn, nhiều lần muốn mở miệng nói một câu cũng chẳng xong. Tôi cứ do dự hết ngày này qua tháng khác, đến khi Cố Thâm quyết định ra nước ngoài vẫn không nói với hắn một lời. Bây giờ hắn chủ động nhắc đến chuyện này càng làm tôi xấu hổ đến mức chẳng dám ngẩng đầu lên. Tôi nắm chặt góc chăn, nhỏ giọng trả lời, tôi biết. Lần này đến lượt Cố Thâm ngơ ngác nhìn tôi như đang chờ đợi một lời giải thích. Tôi ngượng ngùng tóm tắt sơ lược lại mọi chuyện. Một hồi lâu Cố Thâm vẫn chẳng nói gì, cuối cùng chỉ thở dài một tiếng không nặng không nhẹ, như vừa chút bỏ được gánh nặng. Bầu không khí trong phòng vẫn lặng thinh. Đôi chân đang co quắp của tôi bắt đầu tê dại. Nhưng Cố Thâm không nói chuyện, tôi càng không dám cử động. Em còn thích người kia không? Đầu tôi tràn đầy dấu hỏi chấm. Suy nghĩ của Cố Thâm cứ nhảy số vùn vụt khiến tôi không tài nào theo kịp. May mà hắn còn cho tôi thời gian suy nghĩ. Tôi ngẫm lại một hồi, hẳn là hắn đang nhắc đến vị học trưởng hồi sơ chung nhỉ. Tôi điên cuồng lắc đầu. Không có gì kinh khủng hơn cảnh tượng nam thần móc cức mũi trước mặt bạn. Tôi cũng tự phong ấn trái tim và tình yêu của mình ngay đêm ấy. Cố Thâm như thể yên tâm hơn hẳn, hắn hỏi tiếp, em còn thích ai nữa không? Tuy không hiểu tại sao hắn hỏi vậy, song tôi thành thật trả lời, không có. Cố Thâm nghiêng người ôm lấy cả tôi lẫn chăn. Tôi sốc đến độ quên cả chuyện phản kháng. Đôi chân tê cứng bắt đầu đau nhức, đầu tôi ong ong hết lên nhưng vẫn nghe rõ âm thanh bên tai. Vậy từ giờ hãy cố gắng thích anh nhé. Kể từ khi Cố Thâm bảo tôi thử thích hắn thì đã nửa tháng rồi chúng tôi không gặp nhau. Lúc xếp đồ đi công tác, Cố Thâm nói hắn hy vọng tôi sẽ cho hắn một câu trả lời khi hắn trở về. Tôi không biết hắn muốn nghe câu trả lời gì. Thành thật mà nói, tôi vẫn không tin Cố Thâm thích mình. Hắn thích gì ở tôi kia chứ? Thích tôi gọi hắn là người lùn à? Hay thích dáng vẻ vô liêm sỉ của tôi lúc ép hắn gọi tôi là chị? Không lẽ hắn thích cách tôi vu oan giáo họa bừa bãi lên đầu hắn? Nhìn lại quá khứ, Cố Thâm lúc nào cũng có vẻ chán ghét tôi. Hơn nữa, thích một ai đó là chuyện sẽ luôn để lại chút dấu vết phải không? Giống như bức thư tình tôi viết trước đây. Nhưng tôi lại không tìm được bằng chứng nào chứng tỏ Cố Thâm thích tôi. Tôi thở dài, không muốn nghĩ tiếp nữa, mọi chuyện rắc rối quá mà. Tiểu Chu vừa tưới hoa về, thấy tôi thở dài liền chạy qua hỏi han. Chị Mặc Mặc, chị vừa nếm thử trái đắng của tình yêu hả? Từ sáng giờ em thấy chị thở dài cả chục lần rồi. Tôi nằm trên ghế dựa, giả vờ trợn mắt nhìn con bé, đắng quá đi mất, đắng chết chị rồi em ơi. Tất cả là lỗi của Cố Thâm, ai bảo hắn ném mớ rắc rối này cho tôi rồi cong mông bỏ đi. Chợt nhớ tới chuyện đồng chí Tiểu Chu trước mặt có nhiều kinh nghiệm yêu đương hơn tôi ngồi bật dậy, gọi ẻm lại hỏi, bạn học Tiểu Chu, trước đây em hay bạn trai em theo đuổi người kia trước vậy? Tiểu Chu rời chiếc ghế đến cạnh tôi nói, là anh ấy theo đuổi em. Thật ra em đã phát hiện anh ấy thích em từ lâu rồi. Anh ấy ngốc lắm, ngày nào cũng lén lút nhìn em, còn tưởng em không biết cơ đấy. Rồi ảnh còn hay mua mấy thứ vô tri về tặng em với đủ lý do dở hơi nữa. Vừa nghe em ấy kể, tôi vừa nghĩ, thấy chưa, nếu bạn thích một người, chắc chắn người kia sẽ để ý. Nếu Cố Thâm thích tôi, sao tôi có thể không biết? Chị Mặc Mặc, chị có thích người nào không? Tiểu Chu đột nhiên hỏi vậy làm tôi có chút xấu hổ, ngập ngừng lắc đầu. Con bé còn chưa biết chuyện tôi đã kết hôn, mà mối quan hệ giữa bọn tôi cũng chẳng rõ ràng, thôi có gì cứ để sau hãng nói. Tôi nhìn ra ngoài mặt đường, nắng giữa trưa rất gắt, trên đường không có lấy một bóng người. Tiểu Chu, đóng cửa tiệm thôi, cho em nghỉ buổi chiều đi hẹn hò với bạn trai đấy. Tôi vừa dứt lời, Tiểu Chu đã chạy tới ôm tôi thật chặt. Chị Mặc Mặc, em yêu chị lắm lắm luôn, nhất định chị sẽ có một tình yêu ngọt như kẹo bông cho xem. Tôi mỉm cười, chưa biết có ngọt ngào hay không, chỉ thấy trong lòng vẫn còn hỗn loạn lắm. Sau khi Tiểu Chu rời đi, tôi ở trên gác xếp tầng 2 suốt cả buổi chiều. Đến tận lúc mặt trời sắp lặn mới nghe được một âm thanh quen thuộc từ dưới nhà vang lên. Là Dương Tuyết đem đủ thứ từ gà rán khoai chiên đến bia hơi các kiểu đứng dưới tiệm gọi tôi. Chúng tôi ngồi trên sân thượng thưởng thức hương thơm nồng nàn của hoa cỏ, bắt đầu cuộc nhậu. Dương Tuyết nghe tôi kể những chuyện mấy ngày qua giữa tôi và Cố Thâm thì đột nhiên ngồi ngay ngắn dậy, vẻ mặt như thể đã nhìn thấu mọi chuyện. Bạn học Tô Mặc, xin chúc mừng, cưng đã yêu tên Cố Thâm kia rồi. Vớ vẩn. Tôi vừa nghe xong đã loạng choạng đứng dậy vặn lại lời cô ấy. Không phải. Thế lúc bị Cố Thâm hôn, bà có phản ứng thế nào? Dương Tuyết cười nham hiểm hỏi. Ánh mắt tôi mịt mờ, lúc đó mình đã phản ứng thế nào nhỉ? Dương Tuyết lại nói tiếp, thời mới vào năm nhất, khoa chúng ta với khoa máy tính có tổ chức tiệc giao hữu.
Lúc đấy có một nam sinh suýt nữa đã hôn bà vì thua trò thật hay thách ấy, khi đó bà đã phản ứng như thế nào? Bà đã ôm bồn xí nôn mửa suốt cả đêm. Tôi giật mình. Thời điểm Cố Thâm và tôi môi chạm môi, trong lòng tôi hầu chỉ toàn là căng thẳng và bối rối, chẳng có chút ý định phản kháng. Còn nữa, nếu người đưa ra chủ ý kết hôn không phải là Cố Thâm thì liệu bà có thực sự đồng ý không? Tô Mặc, bà cũng đâu có thiếu 500 vạn kia mà. Dương Tuyết vừa hỏi, nếu người khác cầu hôn thì liệu tôi có đồng ý không á? Không cần phải suy nghĩ, câu trả lời chắc chắn là không. Tôi há miệng định phản bác lại cô ấy, song chẳng thốt lên được chữ nào. Cảnh tượng trước mắt đột nhiên nhòe đi, tôi loạng choạng vịn vào một bên lan can, cảm nhận nhịp đập đang run rẩy vì sợ hãi kia. Bởi vì đối tượng là Cố Thâm nên tôi mới nhận lời sao? Để kể cho bà nghe thêm một bí mật nha. Tôi quay đầu ngơ ngác nhìn Dương Tuyết. Mấy lần say rượu hồi đại học bà đều gọi tên Cố Thâm hết. Tôi không biết mình đã trở lại biệt thự như thế nào. Từ hồi Cố Thâm đi công tác, tôi vẫn chưa hề quay lại đây lần nào hết. Nhưng hôm nay trở về cũng là có lý do. Vừa vào cửa, tôi đã nhận được điện thoại của dì Cố, dì nói sẽ gửi thứ gì đó ở cổng cho tôi, còn giả vờ úp úp mở mở không chịu nói rõ đó là thứ gì. Tôi phải quay ngược ra cổng, quả nhiên phát hiện một chiếc hộp nhỏ nằm trên mặt đất. Tôi ôm nó về phòng rồi mới bắt đầu mở. Bên trong là một cuốn sách hình vuông trông nhìn có vẻ khá cũ, bên viền và góc giấy đều đã ngả vàng. Trong lòng bỗng nhiên có chút thấp thỏm, song tôi vẫn mở sách ra. Chữ viết trên trang thứ nhất non vừa non nớt vừa ngây ngô, như thể mới tập viết vậy. Tô Mặc. Những chữ trên trang đầu vậy mà lại là tên của tôi. Tim tôi như hẫng mất một nhịp. Lật dở sang trang tiếp theo, nét chữ trên giấy vẫn còn siêu vẹo lắm. Không muốn để Tô Mặc làm chị gái mình đâu. Là chữ của Cố Thâm. Tôi lật thêm trang nữa, phát hiện trang nào trang đấy đều có tên của mình. Tô Mặc không thích người lùn, mình phải cố gắng lớn thật nhanh thôi. Tô Mặc rất tham tiền, sau này lớn lên mình muốn kiếm được thật là nhiều tiền để tặng cậu ấy. Tô Mặc cười lên sẽ thấy lúm đồng tiền, nhìn xinh lắm. Càng về sau, nét chữ càng trở nên gọn gàng và sắc nét. Cuối cùng Tô Mặc cũng không kêu bắt mình gọi cô ấy là chị nữa. Trong trường có rất nhiều người thích Tô Mặc, nhưng cô ấy chậm tiêu quá nên không phát hiện ra, mà như vậy lại càng tốt. Dì Tô nhờ mình soạn sách hộ Tô Mặc, mình vô tình thấy phong thư kia, hóa ra Tô Mặc thích người khác rồi. Khẩu vị của Tô Mặc tệ quá. Tô Mặc giận mình rồi. Tô Mặc bơ mình. Đọc đến đoạn này, ngón tay tôi không nhịn được mà run rẩy, trái tim có chút đau đớn như bị thứ gì đó xé nát. Tôi bình tĩnh lật tiếp, nhưng sau đó toàn là trang giấy trắng. Qua khoảng 10 trang nữa mới thấy một trang có chữ viết. Mình sắp ra nước ngoài rồi, vậy mà Tô Mặc còn chẳng thèm ra tiễn. Lại cách thêm một tờ nữa, Cố Thâm thẳng thắn viết. Mình rất thích Tô Mặc. Chương 4, từ nhật ký đến lời hứa bên nhau. Tôi trằn trọc cả đêm không ngủ. Trong đầu chỉ toàn những con chữ trong cuốn sổ và hình bóng của Cố Thâm. Cuốn nhật ký này có phải bằng chứng về tình cảm của Cố Thâm mà tôi vẫn đang tìm kiếm không? Tôi ôm ngực, trái tim chìm trong cảm giác bất an như thể có một người tí hon đang điên cuồng khua chiêng gõ mõ trong đó. Tôi ép bản thân phải nhắm mắt lại, không được suy nghĩ linh tinh nữa, tiếc là đồng hồ đã đi được nửa vòng mà lòng tôi vẫn chưa thể bình tĩnh được. Xoắn xít một hồi, tôi nhấc điện thoại lên mở WeChat. Cố Thâm đang nằm ngay đầu trang trò chuyện. Từ hôm đi công tác đến giờ, hôm nào hắn cũng gửi tin nhắn cho tôi, song chỉ dừng lại ở chào buổi sáng và chúc ngủ ngon. Tôi chưa từng REP lại một câu. Nhìn dòng chữ chúc ngủ ngon hắn mới gửi tối nay, trái tim lại càng thêm gấp gáp. Tôi gõ gõ điện thoại, gửi cho hắn một tin, bao giờ cậu về? Tin nhắn vừa gửi đi, người bên kia đã lập tức trả lời. Ngày mai. Nhìn hai tiếng khô khốc kia, tôi khẽ nhếch miệng. Chữ ồ còn chưa kịp gửi đi thì một tin nhắn khác đã nhảy ra. Chị ơi, chị có nhớ em không? Tôi nhìn dòng chữ chói mắt trên màn hình, mặt đỏ bừng. Lúc còn nhỏ, cho dù có bị ép buộc đến nhường nào, Cố Thâm vẫn kiên quyết không gọi tôi bằng chị. Vậy mà bây giờ, tên Cố Thâm này, chắc chắn hắn đang cố ý đúng không? Tôi lấy điện thoại che mặt, cố gắng hạ nhiệt cho khuôn mặt đã đỏ bừng như trái cà chua. Điện thoại bên má đột ngột rung lên từng hồi. Là Cố Thâm. Còn đang do dự không biết có nên trả lời không, tôi đã tay nhanh hơn não nhấn luôn vào nút trả lời. Tôi dùng tay trái tét nhẹ tay phải một cái, tự nhủ bản thân dè dặt tí xem nào. Giọng nói trầm ấm của Cố Thâm truyền qua điện thoại. Tô Mặc. Hắn dừng một chút, lại gọi chị ơi. Em nhớ chị nhiều lắm. Tên Cố Thâm kia chưa bao giờ nói chuyện với tôi bằng cái giọng như vậy, uổng công tôi còn tưởng hắn lạnh lùng lắm chứ. Lúc trước còn nghĩ sau này ai đen đủi gả cho hắn, ngày ngày phải nhìn khối băng hình người kia, không sớm thì muộn cũng bị hắn làm cho chết cóng luôn. Vậy mà hiện tại, giọng nói của Cố Thâm vừa lười biếng, vừa nóng bỏng, suýt nữa đã khiến tôi nhũn cả người. Não bị sắt đau luôn rồi. Tiếng lồng ngực gõ trống ngày càng vang dội, tôi hoảng hốt che ngực lại. Xấu hổ quá đi mất. Sau đó chúng tôi đã tâm sự rất nhiều,
chủ yếu là Cố Thâm nói còn tôi ngồi nghe. Bởi vì bao nhiêu vốn từ hay ý đẹp của tôi đều đã bị sự dịu dàng của Cố Thâm đánh bay, lắp bắp nửa ngày trời mà chẳng nói nổi một câu nên hồn. Chọc ghẹo tôi đã đời rồi, hắn mới quay sang hỏi tôi đã đọc hết cuốn nhật ký kia chưa. Tôi dần đẩy lùi cơn xấu hổ, giả bộ bình tĩnh trả lời, là cậu nhờ gì Cố gửi qua phải không? Đầu bên kia điện thoại vang lên một tiếng cười khúc khích, xem ra em cũng không đến nỗi đần. Hở, năm nào chị đây cũng ẵm học bổng đại học, đần ở đâu ra mà đần. Tôi đang quạt cho Cố Thâm một trận thì nghe thấy hắn gọi tên mình. Tô Mặc. Âm tiết vừa trầm bổng vừa mạnh mẽ cứ thế rót thẳng vào tai tôi, nhẹ nhàng từng chút một gãi nhẹ lên trái tim tôi. Tôi không khỏi nín thở. 1 giây, 2 giây, rồi 3 giây. Chỉ nghe thấy Cố Thâm nói tiếp, anh thích em. Thích từ lúc anh biết thế nào gọi là thích. Cố Thâm đã thành công khiến tôi mất ngủ cả đêm. Sáng hôm sau, tôi khóc không ra nước mắt nhìn hai cái quầng thâm đen xì dưới mắt mình. Xô xi quá đi thôi. Tất cả là tại Cố Thâm hết. Trong thoáng chốc tôi như nghe được thanh âm của Cố Thâm gần trong gang tấc, giật mình quay sang thì chỉ thấy lỗ tai đỏ chót của mình trong gương. Tôi giả bộ bình tĩnh vỗ vỗ mặt. Chiều nay Cố Thâm mới về đến nơi, sau đó còn phải chạy qua công ty xử lý chút chuyện nữa. Tôi quyết định ngồi xuống trang điểm, chuẩn bị ghé qua tiệm hoa đi dạo một vòng. Lúc đứng ở bên kia đường, tôi đã phát hiện một nhóm xế hộp sang chảnh đang chuyển hoa ra khỏi tiệm của mình. Chỉ một lát sau, cả tiệm còn trơ lại mỗi vài cái bình rỗng. Tôi vội vàng lao vào tìm Tiểu Chu, ngơ ngác hỏi con bé, em không sao chứ? Tiệm mình bị cướp à? Tiêu Chu cũng ngơ ngác lắc đầu. Tôi nhấc điện thoại lên, chuẩn bị báo cảnh sát. Lúc này Tiểu Chu mới kịp phản ứng lại, vội vàng nắm chặt lấy tay tôi. Chị Mặc Mặc, chúng ta giàu rồi. Hả? Ban nãy có một quý ông gọi điện tới, nói muốn bao chọn hoa trong tiệm chúng ta. Mấy người ban nãy đến lấy hoa, em chưa thấy cảnh tượng nào hoành tráng đến vậy nên mới đứng hình mất một lúc. Tiểu Chu phân khích kể lại. Tôi chậm rãi thở dài một hơi, không phải cướp là tốt rồi. Cơ mà tổng tài bá đạo nhà ai định lấy lòng tiểu kiều thê vậy, còn chịu chơi đến thế luôn. Dù sao hàng hóa trong tiệm của tôi đều rất đắt đỏ, thế mà người này lại vung tay đòi bao chọn. Người đó đã trả tiền chưa? Tôi quay sang hỏi Tiểu Chu. Tiểu Chu vẫn còn hưng phấn, vui vẻ hô to, trả rồi, đây là lần đầu em trông thấy thẻ đen luôn đó. Tôi gõ nhẹ lên trán con bé một cái, nhìn em vui vẻ đến mức nào kìa. Được rồi, giờ tiệm đã rỗng tuếch, còn mở cửa làm gì chứ? Tôi bày ra vẻ sếp lớn, xua xua tay với Tiểu Chu, hôm nay nghỉ tiếp. Tiểu Chu nghe vậy thì vui mừng nhảy dựng lên, lao về phía tôi. Sếp, chị thật là tuyệt vời quá đi. Tôi mỉm cười bất lực, con bé này chưa gì đã thỏa mãn dễ vậy. Thế là tôi rút điện thoại ra gõ gõ mấy con số gửi cho em. Tiểu Chu mở điện thoại ngây người hồi lâu mới hét lên. Chị Mặc Mặc, em muốn sinh luôn cho chị một đứa mất. Tiện đóng cửa nên tôi cũng chẳng còn việc gì để làm. Thế là đột nhiên nảy ra ý định ghé qua thăm Cố Thâm. Tại tôi đang chán thôi, không phải nóng lòng muốn gặp hắn đâu. Tự viện cớ trong đầu một hồi, tôi rút điện thoại ra gọi xe. Đến cửa công ty của Cố Thâm, tôi chớt lặng nhìn cái máy quẹt thẻ nhân viên. Vừa phân vân không biết nên gọi tên chồng nhà mình xuống đón hay đi thẳng về nhà thì đã có một người phụ nữ bận đồ công sở đi qua chỗ tôi. Cố phu nhân, chị đến tìm ngài Cố đúng không? Tôi là Tiểu Trần bên phòng tài vụ, để tôi dẫn chị lên lầu. Sao cô ấy biết tôi là ai? Tôi nghi hoặc đi theo cô ấy, trên đường còn nghe được tiếng bàn tán của mấy cô gái xung quanh. Oa, đây là phu nhân nhà giám đốc Cố sao? Chị ấy đẹp thật đấy, đúng là một cặp trời sinh với giám đốc Cố. Đây là lần đầu tiên tôi thấy Cố phu nhân đến công ty chúng ta đấy. Trông Cố phu nhân hoàn toàn hợp gu thẩm mỹ của tôi luôn. À chị ơi, em cũng có thể mà. Bà dám đòi cướp người của giám đốc Cố à? Quên đi, tôi tự thấy mình không xứng. Cửa thang máy vừa đóng, tôi đã không nhịn được hỏi, mọi người đều biết tôi à? Tiêu Trần nở nụ cười chuyên nghiệp đáp, đương nhiên rồi ạ. Hôm hai người kết hôn, ngài Cố đã đăng ảnh cưới lên thẳng nhóm của công ty, chỉ là sau đó ngài ấy lại lập tức thu hồi mất rồi. Cố Thâm là người có thể làm ra chuyện như vậy à? Trong lúc còn đang bối rối, Tiểu Trần đã dẫn tôi đến cửa văn phòng. Xong tôi vừa định quay người cảm ơn cô ấy một câu thì đã chẳng còn nổi cái bóng. Bị bỏ lại một mình ở cửa, tôi ngơ ngác không biết phải làm sao. Nghĩ lại thì Cố Thâm cũng không biết tôi sẽ ghé qua, liệu như vậy có ảnh hưởng đến công việc của hắn không nhỉ? Hay hắn sẽ ngạc nhiên lắm khi thấy tôi? Do dự nửa ngày trời, tôi đẩy cửa đi thẳng vào trong. Đập vào mắt tôi là hình ảnh một mỹ nhân với mái tóc vàng kim dài óng ả đang ngồi trên bàn Cố Thâm nói chuyện với hắn. Tôi trợn mắt sững sờ tại chỗ, chút dao động nho nhỏ trong tim cũng nhanh chóng bị dập tắt. Tôi tức đến điên người, đúng là quấy rầy rồi, là tôi quấy rầy tên oát này đu đưa với nhân tình. Cái kẻ hôm qua luôn miệng nói thích tôi, hôm nay đã công khai hú hí với Tiểu Tam trong văn phòng. Chắc do xem quá nhiều cảnh vợ cả đi bắt gian trên TV nên tôi đã vẽ luôn ra viễn cảnh mình và cô nhân tình kia túm tóc vật lộn rồi trao cho nhau những cái tát đầy tình thương mến thương.
Càng nghĩ càng điên tiết, tôi siết chặt nắm đấm. Đang mải đắm chìm trong thế giới tưởng tượng, Cố Thâm bên kia đã nhanh chân đi đến chỗ tôi. Tôi còn tưởng thế chiến chuẩn bị bắt đầu, thế là vung tay tặng hắn luôn một vả. Chát một tiếng cứ phải gọi là giòn tan. Cố Thâm che mặt ngơ ngác nhìn tôi. Nhân tình thấy động thì quay đầu lại, nhìn tôi liếc Má ơi là đàn ông. Tôi nhìn dấu tay đỏ tươi trên mặt Cố Thâm, hít thầm một hơi. Nếu em nói em không cố ý thì anh có tin không? Cố Thâm nhíu mày, hiển nhiên là không tin. Tôi đưa tay định chạm vào nửa khuôn mặt đỏ bừng kia, Cố Thâm lại tưởng tôi muốn vả thêm phát nữa nên nhanh chóng nghiêng người né đi rồi ôm chặt lấy tôi vào lòng, nắm chặt lấy đôi tay của tôi. Hắn thì thầm vào tai tôi, Cố phu nhân, em thật là độc ác. Tôi run rẩy không dám ho he gì. Người đàn ông tóc dài bị tôi coi là tình nhân ngồi xem đã rồi mới trêu chọc, cách anh Cố và phu nhân chào hỏi nhau thật là độc đáo. Tôi vội vàng thoát khỏi vòng tay Cố Thâm, đỏ mặt xin lỗi, tôi hiểu lầm rồi. Nhìn kỹ lại, đây không phải anh em tốt của Cố Thâm hồi sơ chung, Lương Khâu sao? Sao giờ lại nuôi tóc dài vậy? Tôi còn đang băn khoăn, Cố Thâm đã lấy tay che mắt tôi lại ôm tiếp vào lòng. Hắn buồn bực nói với Lương Khâu, mai cắt tóc đi rồi hãng đi làm, tôi không muốn bị vợ tát thêm phát nữa đâu. Lời nói của Cố Thâm thành công khiến tôi càng thêm đỏ mặt. Lương Khâu nhún vai, cố nín cười. Được thôi sếp. Sau đó, tôi còn chưa kịp phản ứng đã bị Cố Thâm bế luôn ra ngoài. Thời điểm cánh cửa khép lại, tôi nghe thấy thanh âm tràn đầy ý cười của Lương Khâu, bảo trọng nhé chị dâu. Cố Thâm bế tôi vào tận gara dưới lòng đất. Hắn ép tôi lên cửa sổ xe, bầu không khí xung quanh dần trở nên vi diệu. Nhưng nhìn dấu tay rõ mồn một trên mặt hắn, tôi tự biết mình đuối lý nên chỉ biết cúi đầu xin lỗi. Cố Thâm cười khẩy một tiếng. Ngay lúc tôi cho rằng hắn sẽ nổi giận, Cố Thâm đã gục đầu vào vai tôi. Anh đau. Thanh âm lộ rõ vẻ bất bình. Tôi chưa bao giờ thấy Cố Thâm hành xử như vậy, thế là lập tức mềm lòng. Còn chủ động trèo lên người hôn hắn. Em xin lỗi. Đôi mắt Cố Thâm chợt sáng lên, bàn tay đặt trên eo tôi vô thức siết chặt. Hầu kết hắn đảo qua đảo lại, có chút gấp gáp hỏi, Tô Mặc, em có thích anh không? Tôi khẽ vuốt ve gò má vừa bị tát của hắn, vừa áy náy vừa đau lòng. Thích, tôi thích Cố Thâm, thực sự rất thích hắn. Gần như vừa dứt lời, Cố Thâm đã điên cuồng hôn tôi. Lần đầu tiên hôn người khác, tôi đã suýt thở không ra hơi. Môi hắn áp lên môi tôi, như thể vừa nắm giữ được báu vật quý giá nhất trên đời. Tô Mặc, anh yêu em. Bíp bíp, tiếng còi xe kéo lý trí của tôi trở lại. Tôi thở hổn hển trốn vào trong vòng tay của Cố Thâm. Cố Thâm đưa tôi lên xe rồi lái xe về nhà. Dọc đường đi, nhiệt độ còn sót lại trên mặt tôi vẫn không hề thuyên giảm. Cố Thâm cũng vậy, mắt hắn đã đỏ ngầu vì kìm nén. Về đến nhà, tôi sầu não nhìn cả sân vườn ngập trong biển hoa. Hóa ra Cố Thâm chính là tên tổng tài bá đạo coi tiền như rác kia. Thế nên đó giờ tôi vẫn làm giàu bằng tiền của hắn. Bây giờ chỉ biết ôm trán thở dài một hơi. Cố Thâm từ phía sau ôm eo tôi, ghé vào tai tôi hỏi, thích không? Tôi không nói lời nào, trong đầu vẫn đang suy nghĩ xem có nên tìm người chuyển hết hoa về cửa hàng bán tiếp không. Cố Thâm như đi guốc trong bụng tôi, thấy tôi lơ đãng, hắn đã lập tức phản ứng lại, nghiêm túc ngăn cản. Đừng nghĩ tới chuyện chuyển về. Được rồi, không chuyển thì không chuyển. Nhưng giờ trồng đống hoa này kiểu gì đây? Còn đang mải nghĩ cách cải tạo sân vườn cho mấy đóa hoa mỏng manh này có trốn dung thân thì tôi đã bị Cố Thâm khiêng thẳng lên vai. Tôi mới kịp hét lên một tiếng đã bị đưa đến tận giường. Tôi khuỵu gối, lấy tay che ngực, cảnh giác nói, anh muốn làm gì? Cố Thâm tiến lại gần, khàn giọng nói, hoàn thành nghĩa vụ của một người chồng, được không? Có lẽ là do cảm giác tội lỗi khi nhìn thấy gò má sưng đỏ của Cố Thâm, hoặc do hầu kết của hắn quá mức gợi cảm, tôi như bị ma xui quỷ ám mà gật đầu. Không biết đã qua bao lâu, tôi đưa tay đẩy ngực Cố Thâm ra, giơ chân đá mạnh vào hắn. Tiếc là mới vừa vung chân lên đã bị hắn tóm lại. Cố Thâm, tên khốn này, tôi không muốn làm nữa. Người đàn ông trên người tôi vẫn tràn đầy sinh lực như thể có nguồn năng lượng vô tận. Hắn hôn lên môi tôi, nói nhưng cơ thể lại hoàn toàn không hề có ý định dừng lại. Tôi kêu đến mức khàn hết cả giọng. Không được, em phải tăng giá. Chỉ 500 vạn làm sao đủ bù đắp cho cả tâm hồn và thể xác bị dày vò này của tôi được chứ? Cố Thâm nghe vậy thì dịu dàng mỉm cười bên tai tôi. Em còn nhớ tấm thiệp mừng anh tặng em hôm sinh nhật 10 tuổi không? Đương nhiên là nhớ rồi, hôm đó tên Cố Thâm keo kiệt này chỉ tặng tôi mấy thứ đồ vớ vẩn. Mấy tấm thiệp 50 xu trong gói mì ăn liền nhìn còn thích mắt hơn cái hắn tặng tôi, ít nhất trên đó còn có in hình các nhân vật hoạt hình. Cho nên lúc nhận quà tôi đã trợn mắt nhìn nhóc Cố Thâm 10 tuổi. Cố Thâm tiếp tục hỏi, em biết trong đó có bao nhiêu tiền không? Tiền? Tôi ngay lập tức được sạc đầy năng lượng. Trong đó là thẻ ngân hàng sao? Sau đó, Cố Thâm nói vào tai tôi một dãy số. Năm nào anh cũng chuyển tiền vào tấm thẻ đó, mật khẩu là sinh nhật của chúng ta. Nghe xong,
Đồng tử của tôi như sáng lên vì tiền, mặc kệ cái thắt lưng đau nhức mà ngồi bật dậy. Tôi vội vàng đẩy Cố Thâm ra, vội vàng tìm về phía cửa. Không được, phải nhanh chóng tìm lại tấm thẻ kia thôi. Cố Thâm đã kịp túm eo tôi kéo về chỗ hắn. Vẫn chưa xong mà chị ơi. Toàn Văn Hoàn. Trên đây là câu chuyện ngôn tình, tình yêu nảy nở từ những hiểu lầm. Tác giả Mục Linh, các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.